Tận thế băng giá đang kéo đến. Trong khi tôi ngồi ăn lẩu trong ngôi nhà ấm áp, thì thông qua camera giám sát, tôi thấy vợ cũ và nhân tình của cô ta đang co gió lạnh cóng. Vừa ăn miếng bánh móc vừa tự an ủi, chúng ta có tiền, tiền có thể mua được tất cả. Rồi tôi nhớ đến cảnh tượng kiếp trước bị cô ta sát hại. Lần này được tái sinh tôi nhất định sẽ trả thù. Tôi đã quay trở lại thời điểm trước tận thế. Đúng lúc bắt gặp Lenka đòi ly hôn, tôi kìm nén lại cơn giận, đồng ý ngay lập tức. Cô ta không ngờ tôi lại dễ dàng chấp nhận như vậy, rồi hỏi lại tôi với vẻ hoài nghi. Anh thực sự đồng ý ly hôn sao? Đừng có mà cầu xin tôi đấy. Tôi nhìn thời gian, còn 10 ngày nữa là tận thế băng giá. Tôi vội đáp, mau đi nào, hãy đến tòa án để ly hôn. Trên đường đi, tôi nhìn cô ta với ánh mắt căm thù. Còn con có vẻ rất vui vì sắp được ly hôn. Điều này làm tôi nhớ về kiếp trước. Khi tận thế ập đến, cô ta đã dùng chiếc diều phăng tôi. Cơn đau dữ dội dường như vẫn còn đọng lại trong tâm trí tôi. Kiếp này tôi sẽ bắt cô ta phải trả giá bằng máu. Khi phân chia tài sản, tôi chỉ muốn lấy số tiền tiết kiệm của mình là 200 triệu cùng chiếc xe hơi. Lenka đồng ý ngay lập tức, rồi con nói, mau thu xếp hành lý, rồi rời khỏi nhà tôi ngay. Tôi mỉm cười mỉa mai, nhưng vẫn nói rằng, yên tâm tôi không thèm ở lại. Thật ra tôi đã biết được hết âm mưu của cô ta. Vì con đã trúng số độc đắc nên vội ly hôn tôi. Nhớ lại kiếp trước, tôi đã quỳ gối khóc lóc để cố cứu vãn mối quan hệ với cô ta. Cho đến khi nó cùng nhân tình đi du lịch về, thì tôi mới nhận ra bộ mặt thật của con. Nó đã cặp bồ với rất nhiều đại gia. Khi tận thế báo tuyết kéo đến, tôi đã mắc kẹt cùng hai đứa chúng nó. Khi đồ ăn cạn kiệt, cô ta đã cướp luôn chiếc bánh quy cuối cùng của tôi. Rồi chúng còn ép tôi ra ngoài kiếm đồ ăn trong bão tuyết. Nhưng tôi đã chống cự lại, vì tôi biết kiểu gì ra ngoài lạnh vậy cũng không sống nổi. Thấy vậy con liền dùng diều phăng tôi. Tôi chỉ mơ hồ nhớ lại trước khi tôi chết, thì con thốt lên rằng, thịt thằng này tươi ngon quá, mau ăn thôi. Lý do khi ly hôn tôi không chọn lấy nhà là bởi vì khi tận thế đến, nếu sống trong căn hộ ở thành phố thì rất dễ bị hàng xóm săn cướp, và đó cũng là mồi chôn cho cô ta. Sau khi nộp đơn ly hôn, tôi nhanh chóng lái xe về nhà và thu dọn hành lý. Một lúc sau, Lenka cũng trở về. Tôi thấy cô ta rất vui mừng, chắc hẳn do đã nhận thưởng 10 tỷ tiền xổ số. Nhưng tôi cũng béo thèm quan tâm, rồi nhanh chóng thu dọn quần áo mùa đông của mình lại. Mau lấy hết cái đống đồ rẻ rách của anh, rồi cút xéo ra khỏi nhà tôi càng nhanh càng tốt. Đã rõ chưa? Ngay khi cô ta rời đi, tôi liền lục tủ đồ, rồi mang theo tất cả quần áo mùa đông của con. Ở kiếp trước, cô ta đã cùng tình nhân đi du lịch ở Phú Quốc. Khi bọn chúng trở về thì đã bắt đầu tận thế băng giá. Vì mặc quần áo mỏng đã khiến hai đứa lạnh cóng khi rời máy bay. Con bực bội vì cái lạnh thì liền tát tôi để xả giận, rồi còn chửi tôi rằng, anh biết có báo tuyết thế này mà còn không mang áo ấm cho tôi à? Khi đi ngang qua bếp để dọn đồ, tôi cũng vô tình nhìn thấy chiếc diều quen thuộc, cái diều đồ cổ mà tôi sưu tầm được. Không ngờ kiếp trước lại là vũ khí để con sát hại tôi. Nhìn chằm chằm một lúc, sau đó tôi lấy chiếc diều ra và đặt nó lên bàn. Cuối cùng, tôi nhìn quanh và xem mình có bỏ sót thứ gì không. Sau khi chắc chắn mình đã dọn hết đồ, thì tôi đã tranh thủ lắp camera giám sát ở các góc khuất. Sau khi mọi thứ xong xuôi, tôi mang theo hành lý, rồi lái xe trong đêm để trở về quê hương. Tôi đã xúc động rớt nước mắt khi gặp lại bố mẹ. Ở kiếp trước khi tận thế đã khiến mạng bị mất kết nối, nên tôi đã không thể liên lạc với bố mẹ. Tôi không biết lúc đó họ có sống sót qua báo tuyết không. Thấy tôi khóc thì bố mẹ rất lo lắng. Họ liền hỏi đã có chuyện gì xảy ra. Tôi lưỡng lự rồi vẫn kể lại hết mọi chuyện, bao gồm cả sự tái sinh của tôi. Nghe xong mẹ liền khóc vì thương tôi, còn bố thì vô cùng tức giận. Chúng ta không còn nhiều thời gian nữa, phải nâng cấp ngôi nhà và dự trữ thật nhiều đồ ăn thôi bố mẹ. Bố liền nói, con trai yên tâm, bố mẹ sẽ luôn tin tưởng con. Khi tận thế băng giá diễn ra, thì vợ cũ đã cướp đồ ăn và ra tay sát hại tôi. May mắn thay tôi đã được tái sinh. Tôi đã kể cho bố mẹ về ngày tận thế sắp đến. Chỉ còn 10 ngày để chuẩn bị. Đầu tiên tôi thuê một đội xây dựng chuyên nghiệp, thi công gia cố lại ngôi nhà, lắp thêm lớp giữ nhiệt. Các cửa sổ đều được thay thế bằng kính 3 lớp chắc chắn nhất. 5 tấm pin năng lượng mặt trời được tôi lắp đặt, che phủ toàn bộ mái nhà. Khi mất điện, tôi có thể sử dụng nguồn điện này để sinh hoạt. Trong tận thế băng giá cũng cần thiết bị sưởi ấm. Ở nhà tôi có một máy sưởi chạy bằng khí đốt, nhưng khí đốt sẽ sớm hết thôi. Lúc đó chiếc máy sưởi sẽ trở nên vô dụng. Tôi đã tìm thấy trong kho một chiếc lò sưởi cũ. Nó tạo ra nhiệt bằng cách đốt than. Đây là thứ đã sưởi ấm cho tôi trong mùa đông khi còn nhỏ. Nhưng giờ lò sưởi này đã lâu không được sử dụng. Trông nó rất rỉ sét và bụi bặm. Bố nhìn thấy tôi đang đứng thẫn thờ. Sau khi biết chuyện xảy ra thì bố liền cười. Bây giờ cũng không ai bán than củi nữa, nên không thể sử dụng được lò sưởi này. Nhưng mà bố đã có cách. Ngày hôm sau, bố tôi dẫn về một chiếc xe tải, chở theo 5 bếp sưởi bằng than thế hệ mới, cùng với hàng trăm bao than dạng viên. Loại bếp sưởi này còn có thể đun sôi nước và nấu ăn. Nhiên liệu của nó cũng dễ mua. Tôi đặt 2 bếp sưởi trong phòng mình, một chiếc ở phòng khách, 2 cái còn lại thì để ở tầng 3. Tôi đổ hết nhiên liệu xuống tầng 1. Tận thế đến tuyết sẽ rơi dày hơn 5 mét, nên tầng 1 không thể ở được. Vì thế tôi dùng nó làm nhà kho. Khi ống thoát nước được lắp đặt xong, thì trời cũng tối mất rồi. Gia đình tôi cũng nhanh chóng ăn xong, rồi lên giường ngủ sớm để giữ sức, để mai còn làm nốt. Ngày hôm sau cả nhà tôi chia nhau ra. Bố tôi đi chợ gần đó và mua rất nhiều loại thịt tươi sống. Tôi lái xe đến siêu thị Vincom, mua hàng tiêu dùng và nhu yếu phẩm hàng ngày. Còn mẹ tôi thì ở nhà.
hay trái cây và rau củ tại vườn. Bây giờ là tháng 9, vừa hay cũng là mùa thu hoạch nông sản. Vào trong siêu thị, đầu tiên tôi mua các loại chăn, từ chăn bông cho đến cả chăn điện. Tiếp theo tôi mua cho cả nhà rất nhiều áo khoác dày, cùng các loại quần áo giữ nhiệt khác. Sau đó là giấy vệ sinh, nước khử trùng và câu tết. Tôi chuyển hết hộp này đến hộp khác vào giỏ hàng. Những thứ này có thời hạn sử dụng lâu. Xong xuôi, tôi mua thêm rất nhiều đồ ăn vặt nhà bà Tuyết. Tôi có thể ăn chúng cả ngày mà không thấy chán. Sau khi rời khỏi siêu thị, thì tôi đến cửa hàng bán đồ bảo hộ, rồi mua áo khoác quân đội, ủng đi mưa, găng tay chống nước và khẩu trang bông. Theo suy đoán của tôi, nếu sống sót được qua tận thế băng giá này, thì đến khi thời tiết trở nên ấm hơn, sẽ khiến lớp tuyết dày tan chảy thành nước. Lúc đó đồ bảo hộ chống nước sẽ rất hữu dụng. Vì tôi mua quá nhiều đồ ở siêu thị, mà chiếc xe lại nhỏ, nên mất 3 chuyến mới chở được hết. Bố tôi cũng đã mua rất nhiều loại thịt. Ngoài thịt lợn, thịt bò và thịt gà, thì còn có rất nhiều loại cá, tôm qua. Với chỗ hải sản này, thì tôi tha hồ nấu lẩu để ăn. Bố tôi còn thuê 5 tủ đông về để bảo quản thịt. Mặc dù thời tiết sẽ rất lạnh trong cơn bão tuyết, thì ở tầng 1 không có bếp sưởi sẽ lạnh như tủ đông luôn. Nhưng để chờ đến ngày băng giá ấy, thì những loại thịt này vẫn cần được đông lạnh. Sau khi đã mua sắm thả ga xong, thì tôi bắt đầu giúp mẹ thu hoạch nông sản ngoài ruộng. Còn bố tôi thì tranh thủ thời gian, đã mua thêm rất nhiều lương thực. Ngoài vài trăm chai dầu ăn thì có cả xe tải gạo đang giao đến. Tôi mở điện thoại lên để bắn phai phai giải trí tí, nhưng bất ngờ tôi đã nhìn thấy ảnh của vợ cũ. Cô ta đã dùng 10 tỷ tiền trúng vé số để đưa gã tình nhân đến Phú Quốc ăn chơi. Có vẻ như bọn chúng đang rất sung sướng ở trong cả khách sạn 5 sao đẳng cấp Dubai, ăn tối tại nhà hàng Michelin 3 sao. Cuộc sống của cô ta giờ đây thật xa hoa, nhưng con à đâu biết rằng sắp phải đối mặt với tận thế. Tận thế băng giá sẽ đến sau 5 ngày nữa. Tôi đã thuê đội xây dựng để gia cố lại ngôi nhà và mua vài bếp sưởi đốt bằng than viên. Tôi cũng chuẩn bị rất nhiều đồ ăn và áo ấm. Khi thu hoạch xong nông sản, thì mẹ tôi bảo quản đậu tương bằng cách phơi khô, còn bí ngô thì xay nhuyễn, cà chua được đóng hộp. Còn lê nhà tôi mới được hái xuống. Khi bão tuyết đến, sẽ chôn xuống dưới để làm lê đông lạnh. Còn một số trái cây tươi khác sẽ khó bảo quản hơn, thì được tôi đem cất hết vào tủ làm mát. Cũng may là tôi chưa vứt tủ lạnh cũ trong kho đi, vẫn có thể tận dụng nó để chứa đồ. Sắp xếp xong thì tôi liền đi tắm. Đúng lúc đó tôi phát hiện ra vấn đề. Nó khiến tôi vô cùng sửng sốt. Bão tuyết quét qua không chỉ làm mất điện, mà nó còn khiến các đường ống nước bị đóng băng. Như vậy sẽ không có nước. Mặc dù có thể làm tuyết tan ra để tạo thành nước, nhưng vấn đề ở đây là tuyết rơi xuống đất thường rất bẩn. Nước tạo ra từ tuyết sẽ lẫn với bụi và cát. Trong ký ức kiếp trước của tôi, vợ cũ và tình nhân của cô ta có nước để uống, còn tôi chỉ có thể uống nước tuyết. Nhưng vì nước đó rất bẩn đã khiến tôi tiêu chảy, nên giờ phải nghĩ cách lọc nước thôi. Chỉ còn chưa đầy 5 ngày nữa là thảm họa bão tuyết ập đến, nên tôi đã nhanh chóng tắm xong, rồi vội đến gặp bố để tìm giải pháp. Mẹ thấy vậy thì chạy theo lấy khăn lau đầu cho tôi. Có việc gì mà phải vội vậy con? Trời lạnh thế này mà gội đầu xong không sấy sẽ bị ùn đấy. Bố nghe xong vấn đề của tôi thì liền cười lớn. Thì ra bố cũng đã nghĩ tới vấn đề này rồi. Rồi liên lạc với người quen làm ở nhà máy để mua 3 bể lớn làm bằng thép không gỉ. Chúng có tác dụng chứa và làm ấm nước. Sau đó bể nước được vận chuyển về nhà tôi, rồi bố đặt chúng trong sân. Khi 3 bể chứa đầy nước thì sẽ giúp gia đình tôi sử dụng được ít nhất trong 6 tháng. Nếu mà tiết kiệm thì có thể dùng đến 1 năm. Bố cũng đã mua một máy lọc nước, như vậy sẽ không lo ẻ chảy khi uống nước bẩn nữa rồi. Sau khi vấn đề nước uống được giải quyết, thì tôi cố gắng nhớ lại kiếp trước, xem còn vấn đề gì nữa không. Bố mẹ tôi chợt nghĩ ra điều gì đó. Ngô trên ruộng vẫn chưa thu hoạch, mặc dù ngô vẫn chưa lớn hết, nhưng nếu cứ để ở đó, thì khi bão tuyết quét qua, ruộng ngô sẽ mất trắng. Nghe vậy, bố tôi liền gọi cho máy gặt đến để thu hoạch ngô. Điều này đã thu hút sự chú ý của dân làng. Họ rất sửng sốt và vội đến khuyên bố mẹ tôi. Nhà anh chị làm gì mà phải thu hoạch vội vậy? Vẫn cần ít nhất 2 tuần nữa để cho ngô lớn hẳn. Nếu thu hoạch sớm thế này, thì ngô sẽ rất dễ bị nấm mốc. Lúc đó sẽ không có ai muốn mua đâu. Bố mẹ tôi chỉ mỉm cười lịch sự, còn tôi thì vội lên tiếng. Ông ơi, thời tiết năm nay có vẻ bất thường, nên thu hoạch sớm đi. Họ nghe xong liền chế nhạo. Danh con, biết cái gì mà đòi phát biểu. Bố mẹ tôi đã phớt lờ ông già kia. Còn tôi có chút lo lắng. Thảm họa bão tuyết đang tới gần, mà thời tiết vẫn chưa có gì thay đổi. Liệu tận thế như ở kiếp trước có xảy ra không? Nếu lần này nó không diễn ra thật, thì vụ mùa này của bố mẹ tôi sẽ bị lỗ. Tôi nói với họ những lo lắng của tôi. Bố bình tĩnh động viên tôi rằng, con đừng lo quá, sẽ thật tuyệt nếu tận thế không xảy ra, nhưng chúng ta cũng nên sẵn sàng ứng phó với nó. Chỉ còn 1 ngày nữa là xảy ra tận thế. Tôi đã lắp đặt 3 bể chứa nước và thu hoạch hết ruộng ngô. Thời tiết thay đổi đáng kể vào hôm sau. Bây giờ trời đã vào thu, lẽ ra không khí phải mát mẻ hơn, nhưng nhiệt độ lại tăng lên đột ngột, nóng đến 40 độ. Cả đất nước hoang mang trước đợt nóng khủng khiếp này. Còn trái tim tôi ngày càng nặng trĩu. Trong ký ức kiếp trước của tôi, trời cũng rất nóng trong 2 ngày. Nhưng vào ngày thứ 3, một đợt không khí lạnh tràn về, rồi sau đó là liên tiếp những cơn bão tuyết kéo đến. Tôi đã bình luận trên Top cảnh báo mọi người về thời tiết bất thường và khuyên họ hãy dự trữ đồ ăn. Kết quả là tôi bị ăn chửi. Mày đang chơi đồ đấy à? Có phải mày xem Dung Cúc quá 180 phút rồi không? Nóng nực thế này dự trữ đồ ăn làm gì? Đậu phộng chúng nó. Tôi đã có lòng tốt cảnh báo cho rồi, mà lũ đần này có chịu tin lời tôi đâu mà.
Giờ tôi cũng chỉ có thể giúp đến đây thôi. Còn nghe hay không là quyền của họ. Tôi còn phải lo cho gia đình nữa. Vì thời gian eo hẹp nên bố tôi đã tạo thêm vách ngăn trong phòng. Như vậy sẽ giúp tăng cường hiệu quả sưởi ấm. Lúc này, mẹ tôi vẫn miệt mài trong bếp. Mẹ đang hấp rất nhiều bánh bao. Ngoài ra cũng có món há cạo tôi yêu thích. Đúng là không ai thương tôi bằng mẹ. Thời gian cứ thế trôi qua nhanh. Đột nhiên điện thoại tôi rung lên. Vì camera giám sát đã phát hiện ra có người. Hóa ra đó là vợ cũ của tôi dẫn tình nhân về. Bọn chúng đã về sớm hơn một ngày so với kiếp trước. Có lẽ chuyến du lịch của chúng đã xảy ra sự cố gì đó. Quan sát qua camera giấu kín thì tôi thấy chúng kêu nóng quá. Rồi sau đó hai đứa nó ôm nhau đi ngủ ngon lành. Nhưng chúng đâu biết được rằng tận thế đang đến gần. Vào chiều ngày mùng 5 tháng 9, bão tuyết đã xảy ra như dự đoán. Qua cửa sổ tôi thấy tuyết đang rơi rất dày. Để chuẩn bị cho tận thế thì tôi đã dùng hết 200 triệu tiền tiết kiệm cùng với vài tỷ của bố mẹ để mua đồ dự trữ đồ ăn trong nhiều năm. Nhiều người trên TikTok bắt đầu hoảng loạn bởi vì thời tiết đã thay đổi quá đột ngột. Vài người cũng nhận ra sự bất thường, rồi nhanh chóng dự trữ đồ ăn. Cho đến buổi tối hôm đó, tuyết vẫn không ngừng rơi, toàn bộ mặt đất trắng xóa. Vợ cũ với tình nhân đang ôm nhau trong cái lạnh buốt. Anh yêu ơi, chúng ta có nên dự trữ thực phẩm không? Mình nhiều tiền thì lo cái gì em? Chỉ cần lên mạng đặt đồ ăn về. Phải mất 2 tiếng sau, shipper mới giao hàng đến nơi cho chúng. Con vợ cũ của tôi liền phàn nàn rằng giao hàng quá chậm và nó sẽ đánh giá cho shipper 1 sao. Nhưng nó đâu biết được rằng ngoài trời tuyết đã rơi dày đến hơn mét rồi. Tôi xem qua những đồ mà chúng đã mua. Ngoài bịch đồ ăn vặt nhà bà Tuyết thì có thêm bia và mực khô. Với mấy thứ vô dụng như vậy thì kiểu gì hai đứa nó cũng chớt đói. Mà thôi kệ cha nhà chúng nó. Tôi đi tìm mẹ xem cơm tối đã xong chưa. Tôi thấy mẹ đang đứng thẫn thờ trước cửa nhà. Tôi liền hỏi xem mẹ đang lo lắng chuyện gì. Bố con đi đâu mà giờ vẫn chưa thấy về. Tôi cảm thấy rất hoảng sợ. Bão tuyết thế này thì bố đi đâu được cơ chứ. Nhưng bỗng lúc này, bố tôi lại mất tích. Bão tuyết thế này mà bố con vẫn chưa về. Sau bữa trưa hôm nay, ông ấy chợt nổi hứng, nói là muốn về nhà ông bà nội của con lấy thứ gì đó. Mẹ ơi đừng lo lắng quá, bây giờ con sẽ lái xe đi tìm bố. Tầm nhìn rất hạn chế trong bão tuyết. Tuyết rơi dày trên mặt đất cũng khiến việc đi lại khó khăn. Bỗng ngay lúc này, thật may là tôi suy nghĩ thấu đáo, đã lắp xích chống trượt cho lốp xe. Nếu không thì tôi sẽ bị mắc kẹt ở đó vì đường quá trơn. Vẫn còn vui vẻ vậy à? Có biết là tôi và con lo lắng thế nào không? Bố tôi không bận tâm lắm, vội chuyển đồ đạc xuống khỏi xe. Đầu tiên là một số nông cụ như búa, xẻng và có cả một cái cưa máy nữa. Nhưng thứ này cũng có thể dùng làm vũ khí tự vệ, vì trong ngày tận thế không gì nguy hiểm bằng lòng người. Cuối cùng là mấy tài hồng. Mẹ con rất thích ăn quả hồng giòn này. Vừa hay ở nhà ông bà nội con có một cây hồng lớn. Của gần chín rồi nên bố đã hái mang về đây. Thấy bố yêu thương mẹ tôi vậy, làm tôi rớt nước mắt vì xúc động. Bỗng lúc này có một con chó chạy ra khỏi xe. Nhìn nó rất lanh lợi đáng yêu. Không biết bố mang nó từ đâu về, nhưng tôi quyết định sẽ nuôi nó. Từ giờ chó con sẽ có tên là Tiểu Ngáo. Đêm đó có gió lớn thổi qua khe cửa, vừa lạnh vừa ồn ào, khiến tôi không tài nào ngủ được. Sau đó tôi đi ra phòng khách, thì tôi thấy bố đang đóng các tấm nhựa vào cửa sổ. Làm vậy để ngăn gió lạnh ùa vào nhà. Bố ơi, làm vậy có kín khí quá không? Nó sẽ khiến nhà ta ngạt thở mất. Có vẻ như bố đã quên nói với con. Khi ra cố nhà, bố đã lắp một hệ thống lưu thông khí, nên dù có bịt cửa sổ kín thì chúng ta vẫn thở được. Tôi biết ơn sự nhìn xa trông rộng của bố. Vì tôi ăn hại không giúp gì được bố, nên đành quay về phòng. Tôi lấy điện thoại ra, định lướt top để ngắm mấy em gái xinh tươi mơn mởn. Thì bỗng lúc này điện thoại đổ chuông. Người gọi là Linh Ca, vợ cũ của tôi. Vừa nhấc máy cô ta đã quát: anh cắt chăn bông ở đâu rồi? Tôi sắp chết cóng đây. Kẻ mợ cô chứ. Chân đó là tôi mua, nên sau khi ly hôn thì tôi mang đi rồi. Đúng là cái thằng nhà quê, có cái chân rẻ rách thôi mà làm như quý hóa quá. Tôi méo thèm trả lời nữa, rồi cúp máy luôn. Sau đó mở camera lên xem. Thấy tôi tắt máy thì cô ta tức điên lên. Cái điều hòa trước tiệt hỏng rồi, không thể nó nóng lên chút nào. Bình tĩnh nào em yêu ơi, tuyết sẽ ngừng rơi vào ngày mai. Giờ mình hãy ôm nhau ngủ cho quên cái lạnh đê. Có vẻ hai đứa nó vẫn chưa biết tận thế đến rồi. Mặc dù tôi đã dự trữ rất nhiều lương thực, ngôi nhà cũng được gia cố rồi, nhưng tôi luôn cảm thấy như vậy là chưa đủ. Vì kiếp trước tôi không sống được bao lâu, nên không biết tận thế kéo dài đến bao giờ. Tất cả những gì tôi có thể làm là cố gắng sống sót. Theo ký ước kiếp trước, ngày mai tuyết sẽ ngừng rơi trong vài ngày. Sau đó tận thế mới thực sự đến. Tôi sẽ tiếp tục dự trữ đồ ăn nhiều nhất có thể. Mục tiêu tích trữ của Đạt Phít đã hoàn thành. Mục tiêu nâng cấp nơi trú ẩn cũng hoàn thành. Hệ thống bắt đầu khởi động. Chúc mừng chủ nhân đến với hệ thống ngày tận thế. Cái quần què gì vậy? Tôi cũng có hệ thống sao? Chắc hẳn đây là đặc quyền của người tái sinh. Có phải hệ thống sẽ cung cấp cho tôi một kho trữ đồ đúng không? Đúng vậy, hệ thống này sẽ cung cấp cho chủ nhân một không gian dự trữ. Và đây chỉ mới là chức năng cơ bản. Còn rất nhiều chức năng nâng cao khác. Nhưng để mở khóa được chúng, thì chủ nhân cần sinh tồn đủ số ngày yêu cầu. Hệ thống giao cho tôi nhiệm vụ sinh tồn như vậy, thì có vẻ như tận thế băng giá sẽ còn kéo dài. Mau mở ra chiều không gian khác. Trước ngày tận thế, gia đình tôi đã dự trữ rất nhiều. Bố tôi cũng gia cố lại ngôi nhà. Bỗng lúc này,
Tôi vô tình hoàn thành các mục tiêu, rồi được kích hoạt hệ thống ngày tận thế. Đậu xanh rau má, tôi chưa thấy không gian nào rộng lớn đến như vậy. Vậy là không phải lo thiếu chỗ dự trữ nữa rồi. Giờ chủ nhân chỉ cần tích trữ thật nhiều đồ ăn nữa thôi. Nhưng tiền đâu ra để mua đồ thì hệ thống không nói à? Kiểu này tôi lại phải vay tiền của bố mẹ rồi. Trận báo tuyết này đã qua, thời tiết sẽ ấm áp trở lại trong thời gian tới. Bố ơi, đây chỉ là tạm thời thôi. Tận thế sẽ đến vào 2 ngày tới. Tôi sợ bố sẽ không tin tôi, nên tôi nói thêm. Bố nhất định phải tin con đấy. Nhìn tôi như vậy thì bố liền bật cười. Làm sao mà bố không tin được? Con là con trai bố. Bố không tin con thì tin ông hàng xóm mà. Nghe thấy vậy thì tôi xúc động rớt nước mắt. Rồi tôi trình bày với bố rằng cần tích trữ thêm nhiều đồ ăn. Đồng thời tôi cũng kể về không gian chứa đồ rộng lớn của tôi. Trước mắt cần phải mua thật nhiều đồ ăn, vì không biết khi nào tận thế mới kết thúc. Vấn đề lớn nhất bây giờ là không có đủ tiền. Đừng lo, tận thế như này thì cứ vay đi có phải trả đâu mà. Bố và tôi lập tức lái xe đến ngân hàng. Tất nhiên là đến để vay tiền chứ không phải để cướp. Sau khi vay xong chúng tôi phóng xe về phía siêu thị. Tôi sẽ cần phải mua thêm thật nhiều đồ dự trữ nữa. Mua sắm xong, tôi tìm một nơi vắng người, rồi mở không gian chứa đồ ra và ném hết hàng hóa vào đó. Lúc về thì xe của chúng tôi chỉ cần chở ít đồ. Cảm giác thật là tiện lợi khi có hệ thống ngày tận thế này. Không phải mất công vận chuyển đồ. Trên đường về, tôi mở điện thoại lên, rồi viết bài ẩn danh cảnh báo rằng tận thế sắp đến rồi. Nhưng lần này vẫn không có ai chịu tin tôi cả. Họ bắt đầu chửi bới mắng mỏ tôi, còn nói tôi có vấn đề về thần kinh. Tôi đã bật camera lên, thì thấy vợ cũ đang cãi nhau với tình nhân của cô ta. Sao bây giờ không có shipper nào giao đồ ăn đến nhỉ? Đói quá đi mất, em sẽ đưa tiền cho. Anh hãy ra ngoài mua đồ ăn. Em yêu ơi, nhìn anh ốm yếu như này, làm sao có thể ra ngoài trời lạnh được chứ? Anh là đàn ông thì mạnh mẽ lên. Chẳng lẽ bây giờ em lại phải ra ngoài? Tại sao lần nào cũng phải là tôi? Cô có đầy đủ chân tay sao không tự đi mà làm? Lần này nhất thì chót đói, chứ còn lâu tôi mới ra ngoài kia mua đồ. Cái loại đàn ông yếu đuối vô tích sự. Sau đó hai đứa bắt đầu cãi nhau to. Thấy vậy thì tôi hả hê lắm. Một lúc sau xe cũng đã về đến nhà. Sau khi xuống xe, bố và tôi bận rộn dọn đồ. Dỡ đồ xong, bố đi đậu xe, còn tôi phụ trách chuyển đồ vào kho. Ôi nhiều thứ quá đi. Mẹ ơi, con muốn ăn đồ ăn vặt nhà bà Tuyết. Này cháu trai à, cháu có ý định bán lại những thứ này không để tìm mua? Tôi mất một lúc mới nhận ra, người phụ nữ này là vợ lão Vương hàng xóm nhà tôi. Bà ta rất điêu ngoa. Hãy nhớ lại khi cháu tích trữ mọi thứ trước đây, thím đã bảo là không nên rồi. Tuyết sẽ ngừng rơi sớm thôi. Nhưng cháu đâu có tin, nên giờ không bán được hết đồ à? Tôi vừa định nói lại, thì bà ta lại tiếp tục kêu lên. Con trai thím rất thích đồ ăn của cháu, mà cháu có nhiều như vậy, tại sao lại không cho thằng bé một ít nhỉ? Hóa ra bà ta muốn xin đồ của tôi. Rồi tôi liền lấy ra 2 ly mì hảo hạo để cho thằng bé. Tại sao cháu lại keo kiệt vậy? Có nhiều vậy thì phải cho một thùng chứ. Hàng xóm với nhau bao năm mà tiếc à? Thấy tôi không có phản ứng gì, rồi bắt đầu lấn tới cướp đồ ăn của tôi. Tận thế băng giá đang đến. Vì có hệ thống không gian, nên tôi có thể dự trữ thêm nhiều đồ. Mọi thứ ban đầu diễn ra tốt đẹp. Không ngờ lúc về tôi lại gặp phải mụ hàng xóm tham lam. Thấy tôi không trả lời thì bà ta liền lao lên cướp. Tại sao cháu keo kiệt như vậy? Có nhiều đồ ăn như này thì cho thím một thùng có đáng gì đâu. Đậu phộng, sao thím không tự đi mua về mà ăn? Với lại cháu muốn cho hay không là quyền của cháu. Cháu đúng là đồ khốn nạn. Có biết kính già nhường trẻ là như thế nào không? Mau bỏ tay ra đi. Không làm mà đòi có ăn thì chỉ có ăn cướp thôi. Còn không bỏ tay ra thì không có hàng xóm gì nữa đâu. Cháu đâu thèm người hàng xóm rẻ rách như thím. Ha ha ha, thằng con mất dạy nhà đó cũng chạy tới bóp cô tôi. Mụ đàn bà chết tiệt, dám bắt nạt con trai ông à? Ồ, đây không phải là thím Vương sao? Tôi lại tưởng con mẹ ất đâu nào, nên mới xúc mạnh như vậy. Thím không sao đấy chứ? Xin lỗi nhé, tôi chỉ vô tình thôi. Chắc chắn là anh cố ý. Tôi già như này, sức khỏe kém, lại bị bệnh tim, mong thím thông cảm cho. Các cụ nhà ta vẫn nói rồi, một điều nhịn là 9 điều nhục đúng không nào? Anh cố ý giúp tôi đau thấy mẹ. Con trai đưa thùng mì đó cho thím Vương đi, coi như là bồi thường. Ok bố. Về ăn mì trong bồn cầu thôi nào. Thằng con vô tâm này, mẹ mày còn đang đau đớn như này, mà mày vẫn còn tâm trạng để ăn à? Bố của con đỉnh của chóc, đúng là gừng càng già càng cay. Đối với loại người này thì không cần nhiều lời làm gì, cứ thế mà phang thôi. Ngay sau đó, tôi tiếp tục chuyển đồ vào nhà, đặt hầu hết đồ ăn trong kho vào không gian dự trữ. Chỉ có đồ tươi sống trong 3 tủ đông là để ở ngoài. Sau ngày bận rộn, cả nhà ăn há cảo ngon lành. Ăn xong tôi đi tắm, sau đó đi ngủ sớm. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi một tiếng ồn ào. Khi ra khỏi phòng thì tôi thấy một số họ hàng. 2 người là em họ của bố. Nhà anh gần đây mới trúng số à? Em nghe hàng xóm xôn xao kể rằng gia đình anh đã sửa sang lại nhà, giờ còn mua dự trữ rất nhiều đồ ăn. Anh ơi, số em khổ quá mà, tiền kiếm ra đã chẳng được mấy, đã thế lại còn phải nộp cho vợ hết. Anh làm ơn cho em ít tiền để ăn chơi đi mà. Anh Giai ơi, cho em vay ít tiền với, để em còn mua vé đi xem Blackpink.
Thế vậy tôi bèn phải lên tiếng. Nhà cháu phải sửa sang lại vì đã xuống cấp quá rồi. Chú bố cháu có cái nịt gì đâu. Tại sao các chú không đi vay tiền ngân hàng ấy? Vay ngân hàng thì kiểu gì cũng phải trả lại tiền. Chú ăn chu bi nào mà không thế? Muốn vay tiền nhà cháu để không phải trả lại chứ gì? Đậu phộng nhà chú, họ hàng như cái quần què vậy. Thôi được rồi, nhà anh cũng không trúng số gì cả. Tiền để sửa sang lại ngôi nhà là vay ngân hàng hết đó. Nếu không tin thì mấy chú có thể xem giấy vay nợ. Sau khi thấy thông tin khoản vay ngân hàng của nhà tôi, thì họ vội lật mặt, đã nghèo rồi lại còn hay ra rẻ nữa. Thôi chúng ta về đi. Vì nể tình là họ hàng nên bố tôi đã nhắc rằng sắp tới sẽ có thảm họa băng giá. Tốt nhất các chú nên dự trữ đồ ăn đi. Trời đang nắng đẹp thế này thì băng giá đâu ra hả ông anh? Có vẻ như chuyện Đạt Fit ly hôn với Linka đã ảnh hưởng tâm lý nặng đến gia đình này. Bố tôi đã có lòng tốt vậy nhưng anh ấy nói cáo từ gia đình dở hơi. Thật là hết nói nổi cái đám họ hàng tham lam này. Tận thế sẽ đến vào tối ngày mai, mà giờ họ còn chẳng thèm để tâm lời cảnh báo. Tôi mua đồ dự trữ về nhà, khi gặp mụ hàng xóm tham lam, sau đó lại có thêm họ hàng đến vay tiền nhà tôi. Sau khi giải quyết xong những người này, thì cuối cùng chúng tôi cũng chuẩn bị xong mọi thứ để đón tận thế. Thời gian trôi nhanh, thời tiết thay đổi đột ngột vào tối hôm nay. Ngay sau đó là tuyết bắt đầu rơi dày đặc. Cuối cùng mọi người đã nhận ra thảm họa đến, bắt đầu tranh giành nhau đồ ăn. Còn vào lúc này, tôi đang ngồi ăn lẩu nóng hổi, nhìn tuyết rơi dày bên ngoài. Tôi mở camera để xem. Lúc này vợ cũ cùng tình nhân của cô ta đang rét co ro. Có mì ăn liền còn sót lại trên bàn phòng khách. Em yêu à, mọi người đang đổ xô đi siêu thị. Mình cũng mau đi mua đồ dự trữ thôi. Ngay khi hai đứa chuẩn bị rời đi, thì bất ngờ có tin nhắn gửi đến tôi. Hóa ra đó là tin nhắn trong nhóm chat của dân cư nơi vợ cũ sống. Có ai cần đồ dự trữ không? Chúng tôi sẽ mua rồi chuyển lương thực đến căn hộ của các bạn. Chi phí cần bỏ ra là 30 triệu mỗi hộ gia đình. Ngay lập tức mọi người đã vội chuyển tiền cho gã kia. Tôi cũng thấy Linka nhắn tin vào nhóm. Rồi cô ta chuyển khoản 300 triệu. Anh ơi, tôi chuyển tiền gấp 10 lần thì phải ưu tiên tôi chút đấy. Nếu mà anh không mang đồ ăn đến thì đừng trách tôi. Mèo méo meo. Giọng cô ta tầm lợm thật. Gia đình tôi không có việc gì làm nên sẽ ngồi chơi bài cùng nhau. Tiểu Ngáo hào hứng chạy quanh chân tôi. Ngọn lửa bếp sưởi đang cháy rực, khiến cả căn phòng trở nên ấm áp. Tấm nhựa bố tôi đóng vào các cửa thật là chắc chắn, không có chút gió lạnh nào lọt được vào trong. Lúc này mẹ tôi lấy hoa hướng dương vừa thu hoạch ra, rồi lắc ra một đống hạt cho tôi cắn. Còn bố thì pha trà nóng, và tôi lấy máy tính bảng ra và phát nhạc cho bố mẹ nghe. Quên là bố mẹ không thích nghe nhạc của Jack Năm Củ. Ok, sau khi mọi thứ xong xuôi, nhà tôi bắt đầu đánh bài với nhau. Ai có ba thì đi trước đi. Mẹ không có. Đậu phộng bố có biết chơi không đó? Ha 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 ha. Tất nhiên là biết chứ. Bố có ba, bố đi trước này. Bỏ lượt. Có mỗi ba mà con cũng không chặn được. Con có tính toán cả rồi. Tứ Quy, sao mẹ lại phí tứ để chặn ba vậy? Con không hiểu rằng khi chơi bài cần phải có khí chất à? Được rồi. Mẹ con là nhất rồi. Đánh bài to thế bố cũng không chặn được. 5, 6, 7, 8, 9. Chờ đã, tôi chặn được. Tiếp đi. 4 cơ. Tứ 10. Sao con đánh bài to vậy? Thì ban nãy mẹ bảo đánh bài cần khí chất mà. Tiếp đi. 4 rô. Bố đánh 3 sao con không dùng 4 để chặn? Con thích đánh thế nào chẳng được. Được lắm thằng con khốn nạn này. Khoan đã, bố có 2 cơ này, nhưng con có tứ quy này. Con đi tiếp nhé. Đôi 4 này. Sao có 3 con 4 mà lại đánh lẻ vậy? Kệ con. Đôi 2 này. Thôi tôi không chặn được rồi. Mẹ còn đúng một cây thôi. Sao con lại chặn mẹ? Kiểu gì mẹ cũng thắng thôi. Không đâu. Tại sao vậy mẹ? Mẹ còn mỗi 3 bích thì làm gì thắng được nữa. Tất cả là tại con chặn bài của mẹ. Thật vô ơn. Con tưởng mẹ chơi bài không cần thắng, mà chỉ cần khí chất thôi. Gia đình tôi ấm áp và ngập tràn tiếng cười. Còn bên ngoài cơn bão tuyết vẫn đang rất mạnh. Lúc này hai đứa kia đang rét sun vòi và chỉ còn rất ít đồ để ăn. Giờ chúng chỉ còn hy vọng gã kia chuyển đồ ăn đến. Ngày hôm sau tôi bị đánh thức bởi thông báo điện thoại. Bấm vào để xem. Tôi phát hiện ra Linka đang điên cuồng gọi tên gã kia. Do cô ta vẫn chưa nhận được đồ ăn. Tôi bấm vào ảnh đại diện của gã kia để kiểm tra. Hóa ra hắn là tên lừa đảo. Ngay tận thế băng giá đã đến. Mọi người điên cuồng tranh giành đồ ăn. Trong khi vợ cũ và tình nhân của cô ta lạnh cóng, thì tôi lại ngồi ăn lẩu nóng hổi. Sau đó cả nhà ngồi đánh bài cùng nhau rất vui vẻ. Tôi đã bấm vào kiểm tra tài khoản của gã đó. Tôi biết đôi chút về hắn. Tên hắn là Tuấn Sẹo. Sau khi tận thế xảy ra, nhờ vào việc kiểm soát rất nhiều đồ dự trữ, nên hắn đã trở thành đại ca của cả khu phố. Kiếp trước, Linka đã bắt tôi đến xin hắn đồ ăn, nhưng tôi còn chưa kịp mở lời thì đã suýt bị hắn tẩn cho trận. Với tính cách lưu manh của Tuấn Sẹo, thì còn lâu hắn mới mang đồ ăn đến cho Linka. Nghĩ vậy khiến tôi thấy vô cùng hả hê. Tôi kéo chăn lên và ngủ nướng tiếp. Sau khi nằm một mạch đến trưa, thì tôi tỉnh dậy định mở tủ lạnh kiếm gì đó để ăn. Bỗng tôi ngửi thấy mùi đồ ăn thơm ngon. Thì ra mẹ đã nấu một nồi lẩu thái chua cay cho tôi. Thịt bò mềm béo ngậy, nhúng với nước lẩu nóng hổi. Ngoài ra còn có nhiều món như thịt cuộn, rau và đậu phụ.
Rồi tôi gắp thịt bò chấm với sốt me ngon nhức nách. Lúc này tôi thấy mẹ có vẻ rất xúc động, nhưng mẹ vẫn cứ ngập ngừng không nói gì cả. Mẹ ơi, mẹ có điều gì muốn nói à? Mẹ tôi lưỡng lự một lúc trước khi nói. Mẹ rất đau lòng khi nghĩ về những gì con đã trải qua ở kiếp trước. Lúc đó chắc hẳn con đã đau đớn biết bao. Bố tôi cũng đặt đũa xuống nhấp một ngụm nước. Rồi bố nói rằng, xin lỗi vì bố mẹ đã không bảo vệ được con. Kiếp này bố mẹ sẽ bù đắp cho con gấp đôi. Lúc này tôi cảm thấy rất xúc động. Tôi thầm thề rằng kiếp này sẽ chăm sóc thật tốt cho bố mẹ. Đồng thời nhớ về kiếp trước, cũng khiến lửa hận thù của tôi dành cho vợ cũ bùng cháy. Sau khi ăn no căng bụng, thì tôi xem lại mấy ảnh đồ ăn mà tôi vừa chụp. Thấy tuyết rơi dày ngoài cửa sổ. Biết rằng Linka đang trong cơn đói cùng cực, nên tôi đã gửi ảnh đồ ăn để chọc tức cô ta. Xong xuôi hết rồi thì tôi mở tóc ra để ngắm gái xinh. Nhưng chưa đầy 10 phút sau, vợ cũ đã gọi video cho tôi nhưng bị tôi từ chối. Nhưng cô ta vẫn điên cuồng gọi tiếp, nên tôi đành nhấc máy. Sau đó là tiếng gầm chói tai của cô ta. Đạt Fit, anh đang ở đâu? Tại sao anh vẫn có lẩu để ăn? Cô đã ly hôn tôi rồi, còn quan tâm làm gì? Có phải hiện tại anh đang ở quê với bố mẹ không? Sau đó tôi gửi ảnh một góc nhà đã được sửa sang lại cho cô ta. Cô có nghĩ đây là nhà ở quê của bố mẹ tôi không? Cô ta liền im lặng, vì cách đây 2 tháng, tôi đã đưa vợ cũ về nhà bố mẹ. Lúc đó ngôi nhà rất cũ kỹ, khác hẳn so với bây giờ sau khi đã được sửa sang. Rồi tôi nghe thấy giọng cô ta dịu lại. Chồng ơi, em sai rồi, em đã mất trí khi ly hôn với người đẹp trai như anh. Bây giờ em rất hối hận, hãy cho em biết anh đang ở đâu, rồi em sẽ qua đó để chúng mình nối lại tình xưa. Chồng ơi, em còn yêu anh nhiều lắm, hãy cứu em với, em đang rất đói. Nghe thôi là biết cô ta đang giả tạo rồi, thật đáng kinh tởm. Cô không biết xấu hổ là gì à Linka? Chẳng phải bên cô đã có tình nhân à? Bảo hắn đi mà lấy đồ ăn về cho cô. Chồng đừng hiểu lầm, em và anh ta chỉ là bạn bè thôi. Có cháu mới tin được những gì cô nói. À mà cả tiểu ngáo nhà tôi cũng không tin cô đâu. Mà thôi cô lượn đi cho nước nó trong. Cáo từ, rồi tôi cúp điện thoại luôn. Sau đó mở camera lên thì thấy cô ta cầu nhàu. Cái đồ đàn ông vô tích sự, mau xem ở nhà còn cái gì ăn không. Rồi bọn chúng lục lọi đồ đạc khắp nơi, nhưng chẳng thấy có cái nhịt gì cả. Tất cả chỉ còn lại là đống rác bẩn thỉu. Cuối cùng hai đứa chỉ có thể uống nước cho đỡ đói. Uống đi, uống nữa đi, để đợi xem khi hết nước thì bọn mày liệu có sống nổi không. Nhưng bỗng lúc này, Linka tiến sát đến bên gã tình nhân, rồi thì thầm chuyện gì đó. Chuyện đó thật xấu xa. Cái gì vậy? Tôi gần như chết đói, không thể chịu đựng được nữa. Nếu yêu tôi thì hãy đi cùng. Sau đó hai nó liền lẹn ra ngoài. Trong khi mọi người giành giật đồ ăn, thì tôi ở trong ngôi nhà ấm áp và thưởng thức lẩu thịt bò. Còn vợ cũ cùng tình nhân của cô ta vì đói quá nên đang âm mưu chuyện gì đó. Nếu anh yêu tôi thì mau đi cùng. Sau đó hai đứa lẻn ra ngoài. Gã tình nhân lén lút đi về phía một căn hộ, rồi quan sát xung quanh, xác nhận không có ai thì vẫy cho Linka. Sao lại đến đây? Vì trước cửa nhà này có rất nhiều túi rác, nên chắc chắn sẽ có rất nhiều đồ ăn dự trữ. Sau đó hắn bắt đầu phá khóa cửa. Người trong căn hộ đó đang mải xem video cài tổ kít, nhưng do anh ấy trước giờ toàn xem chùa không chịu like, nên đã bị gã tình nhân đánh gục, rồi bị hai đứa chúng khống chế. Thằng béo này ở nhà có nhiều đồ ăn quá em yêu. Em nhịn đói mấy ngày rồi, anh mau tìm xem có cái gì ngon, rồi hâm nóng lên cho em ăn. Sau đó gã tình nhân bắt đầu lùng sục đồ ăn, rồi hai đứa chúng đã cướp thêm rất nhiều nhà. Vài tiếng đồng hồ sau, cuối cùng chúng cũng đã trở lại căn hộ của mình. Mau khóa cửa lại đi. Lúc này, tôi để ý thấy chúng mang về rất nhiều đồ. Mở ra thì có rất nhiều đồ ăn vặt bên trong. Chắc đói quá nên chúng đã hốc hết luôn. Nếu nhìn kỹ, thì hai đứa có rất nhiều vết thương ở trên người. Có vẻ bọn này đi cướp không suôn sẻ lắm. Nhưng có một số chuyện đã thay đổi so với kiếp trước. Vào thời điểm này ở kiếp trước khi không có gì để ăn, thì chúng đã tàn nhẫn hãm hại tôi để lấy thịt ăn. Nhớ lại cảm giác lúc đó, khiến cho tôi đau đầu dữ dội. Đột nhiên có những tin nhắn liên tiếp gửi đến. Cái đám khốn nạn ăn cướp này. Tôi đang xem phim ở nhà, thì bị hai đứa nó đột nhập vào đánh lén. Sau đó khống chế tôi để cướp hết đồ ăn. Giờ tôi không còn cái nhịt gì nữa cả. Thật vô lương tâm. Tôi đang hề chảy, thì bọn chúng cũng đột nhiên xông vào. Không nói một lời, cứ thế buộc tôi lại. Thậm chí lúc đó tôi còn chưa kịp mặc quần vào, đậu phộng tôi cũng bị cướp hết đồ ăn rồi. Sau đó còn có thêm rất nhiều lời mắng chửi. Tất cả họ đều là nạn nhân bị cướp của hai đứa kia. Điều này chắc chắn sẽ nhắc nhở mọi người, trong ngày tận thế không gì đáng sợ bằng lòng người. Vì không có đồ ăn dự trữ, thì chúng có thể làm bất cứ thứ gì để có thể sống sót được. Lòng tốt ở thời điểm này hoàn toàn không cần thiết. Mặc dù đi cướp bị đánh rất nhiều, nhưng chúng ăn vẫn rất ngon. Tuyết đã rơi nhiều ngày rồi, lượng tuyết tích tụ đã lên tới gần 2 mét. Nhiệt độ ngoài trời cũng giảm xuống âm 20 độ. Dù được mẹ nấu cho rất nhiều món ăn ngon, nhưng bố con tôi không có gì làm nên vẫn rất buồn chán. Bỗng vào lúc này, một tiếng gõ cửa đã phá vỡ bầu không khí bình yên vốn có. Đạt Fit mở cửa cho ông với. Ông là trưởng làng đây. Mặc dù còn chút hoài nghi nhưng bố tôi vẫn ra mở cửa. Quả thật đó là ông Takudu trưởng làng. Nhà cháu thật là ấm áp quá đi. Còn có nhiều đồ ăn nữa. Có chuyện gì mà trưởng làng lại tới nhà cháu vậy? Đây có phải là Đạt Fit không? Thằng bé lớn nhanh thật đấy. Mới ngày nào chỉ cao đến chừng này thôi, mà giờ đã cao hơn ông rất nhiều rồi. À, ông đến đây để lấy đồ ăn. Tuyết đang rơi rất dày, không trồng trọt được gì cả, nên dân làng gần như đã hết lương thực.
Vì vậy ông đã đứng ra thu gom đồ ăn của mọi người, sau đó sẽ tích trữ trong kho của làng. Làm vậy để đảm bảo mọi người được chia đều lương thực, nhờ đó sẽ giúp cả làng sống sót qua thảm họa lần này. Cháu hiểu hoàn cảnh của mọi người bây giờ, nhưng lương thực này là công sức lao động vất vả của gia đình cháu, nên không thể giao ra dễ dàng được. Với cả chừng này đồ ăn chỉ đủ nuôi sống nhà cháu thôi. Là con người, cháu nên rộng lượng hơn. Lúc này chúng ta nên đoàn kết cùng nhau để vượt qua khó khăn. Gia đình cháu có rất nhiều đồ ăn mà. Trước thảm họa, cả làng đã thấy nhà cháu tích trữ rất nhiều mà. Thật vô lý, các nhà trong làng đều đã dự trữ sẵn lương thực rồi. Khi tuyết ngừng rơi 2 ngày, thì tôi thấy mọi người đã thu hoạch hết rồi. Làm gì mà vừa có mấy ngày, mà đã ăn hết chỗ lương thực đó rồi. Người chưa có phải lợn đâu mà ăn làm thế. Bố cháu nói rất hợp lý, làng mình thu hoạch được nhiều vậy cơ mà. Lúc này trưởng làng có vẻ bối rối, rồi ông ấy cũng lưỡng lự nói ra sự thật. Làng mình thu hoạch xong phát rồi bán hết luôn. Vợ cũ và tình nhân đã đi cướp đồ ăn của người khác. Cứ tưởng là nhà tôi đã an toàn rồi, thì bỗng lúc này trưởng làng tới, rồi đòi nhà tôi nộp hết lương thực. Ngũ cốc mà làng ta vừa thu hoạch xong đã bán hết rồi. Vài ngày trước có người từ thành phố đến, và họ kêu loa rằng ai nhôm đồng, sắt vụn, nhựa hỏng bán đê, nhà ai có đồ điện hỏng bán đê. Họ đến đây thu mua ngũ cốc với giá gấp 10. Dân làng nhanh chóng thu gom mọi thứ vừa thu hoạch được để bán cho thương lái. Chúng tôi nghĩ đây chỉ là một đợt tuyết rơi bình thường, nên đã bán hết sạch lương thực dự trữ. Tôi không biết phải nói gì cả, không từ ngữ nào có thể diễn tả hết sự ngu ngốc này. Sau đó tôi nói với trưởng làng, cháu cũng đành nói sự thật, nhà cháu không còn đồ ăn dự trữ đâu. Tất cả chỉ là tin đồn nhảm nhí mà thôi. Nhà cháu cũng bán hết nông sản cho thương lái rồi. Cứ tưởng tuyết sẽ ngừng rơi, ai ngờ lại gặp phải thảm họa chứ. Bố thấy tôi bịp vậy nên cũng vội diễn theo. Rồi bố con tôi tỏ vẻ buồn bã. Dựa vào kinh nghiệm sống của mình thì chắc chắn rằng hai bố con nhà nó đang nói dối. Danh con còn lâu mới lừa được ông. Tôi đã làm trưởng làng được nhiều năm, nên mọi mánh khóe đều không qua mắt được tôi. Nhìn qua là biết hai bố con nó đang nói phét. Thấy ông già có vẻ không tin, nên tôi đã dẫn ông ấy đến nhà kho để kiểm chứng. Vài ngày trước, sau khi thấy vợ cũ đi cướp đồ ăn, thì tôi liền cảnh giác chuyển hết đồ dự trữ vào trong không gian. Làm vậy sẽ không lo bị trộm cướp dầu mò tới. Nhưng bố tôi bảo vẫn nên để lại ít bên ngoài để còn ăn. Trưởng làng thấy đó, nhà cháu chỉ có ít đồ dự trữ này thôi, còn không đủ xỉa răng. Không đời nào nhà nó chỉ có chừng này đồ ăn. Rõ ràng bọn này đã tích trữ rất nhiều đồ. Liệu có tầng hầm không? Thôi được rồi, vì nhà cháu chỉ còn chút ít lương thực như này, nên phải tự lực cánh sinh và không được làng phát lương thực cho. Vậy cũng được ông ơi, nhìn nó bình thản như này thì chắc chắn đang giấu giếm đồ ăn rồi. Nếu tịch thu được lương thực nhà nó thì cả làng sẽ có cái ăn. Mình phải tìm cách mới được. Sau đó lão già vội quay đít ra về. Thấy lão rời đi thì bố tôi vội lên tiếng. Chắc chắn lão ta đang nghi ngờ. Từ giờ tất cả các cửa trong nhà phải đóng chặt. Dù là ai gõ cửa thì cũng không được mở ra. Hôm sau nhiệt độ giảm mạnh xuống tới âm 50 độ. Dù lò sưởi trong nhà có nóng như thế nào thì tôi vẫn cảm thấy lạnh đến thấu xương. Giờ thì phải đắp cả chăn điện, mặc áo len bông cùng với bộ đồ giữ nhiệt và uống trà nóng liên tục. Như vậy mới khiến tôi thấy ấm hơn. Nhưng bất chợt một tin xấu khác lại đến. Mất điện và mạng internet cũng bị tê liệt. Từ giờ tôi không thể bán wifi được nữa rồi. Nhưng điều đáng sợ nhất là các tấm pin mặt trời tôi lắp giờ không có tác dụng mẹ gì trong bão tuyết cả, bởi vì lớp tuyết dày phủ kín bề mặt của các tấm pin. Cùng với đó là thời tiết lạnh giá, có rất ít ánh nắng mặt trời chiều tới. Nhưng may mắn là bố tôi đã chuẩn bị 5 bình ắc quy lớn và 10 cục sạc dự phòng dung lượng khủng. Như vậy những thiết bị điện quan trọng sẽ được duy trì. Hạnh phúc nhất là lò sưởi đốt than nên không cần sử dụng điện. Ban đầu tôi định ngủ cùng phòng bố mẹ, vì như vậy sẽ giúp ấm hơn. Nhưng nằm trên sàn quá lạnh, và đáng sợ nhất là bố ngáy to như sấm khiến tôi không ngủ nổi. Những ngày lạnh giá khiến cả gia đình không mấy vui vẻ, cũng chẳng buồn đánh bài cùng nhau, chỉ muốn ngồi yên một chỗ. Đột nhiên tôi nhìn thấy bố bước vào, trên tay cầm thứ gì cũ kỹ và rất bụi bặm. Hóa ra đó là một chiếc ống nhòm và một chiếc đài radio. Bố tôi hí hoáy sửa chữa chiếc đài, cuối cùng cũng bắt được tín hiệu. Người dân xin đừng lo lắng hay hoảng loạn, đừng từ bỏ hy vọng sống, hãy cố gắng tự cứu lấy mình. Ngoài ra, lưới điện đang được sửa chữa tích cực, đồ ăn cứu trợ đang được phân phát. Nghe thấy đài thông báo vậy, khiến cả gia đình tôi cảm thấy nhẹ lòng hơn. Rồi cả nhà vui vẻ trở lại. Tin xấu nối tiếp nhau, trưởng làng đến đòi thu lương thực. Sau đó nhiệt độ giảm mạnh, khủng khiếp nhất là tình trạng mất điện và mạng. May là nhà tôi có chiếc đài radio, giúp giải tỏa căng thẳng. Mẹ làm bò khô siêu cay cho tôi vừa nhai vừa đọc truyện tranh. Ăn chán bò khô thì tôi lại lấy ra chiếc bánh bao trà xanh mới nướng và xoay hết trong một đốt nhạc. Nó thật thơm ngon và vô cùng ngọt ngào. Cảm giác này thật là tuyệt vời. Đọc truyện chán quá, tôi liền lấy ống nhòm ra và quan sát. Mặc dù bên ngoài tuyết vẫn phủ trắng xóa, nhưng mỗi lần tôi nhìn ra đó lại giúp tâm trạng thoải mái hơn. Nhưng bất chợt, cuộc sống yên bình này bị phá vỡ chỉ sau một đêm. 2 giờ rạng sáng, khi cả nhà tôi đã say giấc, lúc này có 2 bóng người đã lẻn vào trong nhà. Đại ca có làm sao không vậy? Xin lỗi, em đã ngã đè lên anh rồi. Nhỏ nhỏ cái miệng thôi, không thì đánh thức nhà nó bây giờ. Mà mày đội cái gì vậy? Bởi vì chúng ta đi ăn trộm thế này, nên em đội mũ trùm đầu để không bị phát hiện đó. Cái thằng đần này, mày không biết gì mà nói lắm vậy. Bọn mình ở đây để tìm ra nơi giấu đồ dự trữ,
nên không thể gọi là ăn trộm được. Đại ca ơi, tại sao chúng ta lại giúp đỡ lão già này? Bởi vì lão là trưởng làng. Mọi người ở đây đều kính nể lão ấy, nên đây là cơ hội tốt để lấy lòng lão. Như vậy chúng ta sẽ có nhiều quyền lợi hơn. Lý do tiếp theo là bởi vì nhiệm vụ này vô cùng dễ dàng. Nhà này chỉ có thằng con là có sức chiến đấu thôi, nên bọn mình có thể đánh bại được. Đại ca thật thông minh, để em hát tặng một bài. Ăn cái cóc gì mà ngu vậy? Hát to thế thì cả làng nghe thấy. Giờ mau tìm cách đột nhập vào trong kẻo sáng đến nơi rồi. Các cửa ở đây đều bị khóa hết mẹ rồi. Và dường như các ổ khóa cũng đã được nâng cấp hết rồi đại ca ơi. Giờ cũng không thể đập vỡ cửa được. Tiếng ồn sẽ đánh thức nhà này. Đây là cửa sổ cuối cùng để có thể thử. Nếu mày không phá khóa được thì bọn mình phải quay về thôi. Đại ca ơi, mở được rồi này. Được của nó. Xong việc anh sẽ thưởng cho cái đùi gà. Thôi đừng chảy rãi nữa. Mau vào trong đi kẻo chớt lạnh bây giờ. Quan sát xem bên trong có ai không. Nếu có thì cảnh báo để tao còn biết đường chuồn đi trước. Đại ca ơi, bọn mình đã vào trong được rồi. Ngôi nhà này ấm áp quá đi. Phải tìm kiếm nơi giấu đồ dự trữ nhanh lên kẻo bị phát hiện. Nói xong, hai thằng lén lút đi vào sâu bên trong. Anh kiểm tra bên này, còn mày bên còn lại nhé. Chia nhau ra hành động cho nhanh. Rồi hẹn gặp lại ở nhà vệ sinh. Đậu phộng cái nhà này ở dơ quá đê. Phải gọn gàng ngăn nắp như này mới dễ chịu chứ. Cùng lúc đó ở phía bên kia, phòng chứa đồ này, khả năng cao là có thứ gì đó ẩn giấu ở đây. Sao cái kho thì lớn mà lại có chút ít đồ ăn này không biết. Và hình như cũng không có tầng hầm. Lão già trưởng làng dám bịt mình. Mà thôi mình phải nhanh chóng mang hết số đồ này đi mới được. Đột nhiên có một thứ kỳ lạ lăn tới chân của hắn ta. Cái quần què gì thế này? Liệu bên trong có đồ ăn vặt nhà bà Tuyết không nhỉ? Đậu phộng. Tôi bị thức giấc bởi một tiếng nổ lớn. Lúc này, bên ngoài vang lên tiếng vỗ tay. Chắc chắn là có kẻ đột nhập. Đồ chó ăn hại này không chịu trong nhà à? Em mới ngủ được tí, ngay tận thế băng giá đã đến. Trong khi tôi đang ngủ, thì bất ngờ có hai tên trộm đột nhập vào nhà. Mục đích chính của chúng là tìm nơi giấu đồ ăn của nhà tôi. Bước nhanh ra khỏi phòng ngủ. Khi đến phòng khách, tôi thấy có một kẻ đột nhập, nên đã hét lên đe dọa. Hắn ta có vẻ giật mình, rồi quay lại nhìn chằm chằm vào tôi. Khi thấy tôi chỉ có một mình, thì hắn nở nụ cười khinh bỉ. Thấy vậy tôi bèn ném ra vũ khí bí mật của mình. Tiểu ngáo đâu mau cắn nát đít nó cho ta. Đừng có lại đây, nếu không thì đừng trách tao ác. Chưa kịp nói dứt câu thì hai đứa lao vào phang nhau. Tiếng động lớn đã đánh thức bố mẹ tôi. Tôi kể ngắn gọn với bố mẹ về tình hình lúc này. Bố tôi nghe xong thì liền nổi trận lôi đình. Không nói một lời, bố liền lao vào tẩm quất tên trộm. Giáng long thập bát trưởng, nhất dương chỉ, cửu âm chân kinh, la hán đẩy xe bò. Sao bố lại có võ công thâm hậu vậy? Nhìn bố con đần đần vậy thôi chứ từng là cao thủ võ lâm đấy. Cũng thường thôi mà mình cứ nói quá lên. Bỗng lúc này, nhân lúc nhà tôi nói chuyện, thì tên trộm bất ngờ bật dậy. Hắn lao thẳng về phía nhà vệ sinh, nhanh đến nỗi chúng tôi không kịp phản ứng gì. Lão già chết tiệt chờ đấy, ta sẽ trở lại và lợi hại hơn xưa. Thằng em đang ở đâu? Mau chuồn lẹ thôi. Nói xong hắn nhảy ra từ cửa sổ, rồi phát tín hiệu yêu cầu viện trợ. Cậu vàng là chó mà còn được việc hơn thằng đần kia. Đại ca ơi, em vẫn còn chưa lên xe mà. Chờ em với, vì không biết bọn trộm còn ẩn nấp trong nhà không, nên gia đình tôi vẫn luôn cảnh giác. Sau một lúc không thấy động tĩnh gì, tôi và bố đi kiểm tra xung quanh, thì phát hiện ra đám kia đã đột nhập vào từ nhà vệ sinh. Chắc do ở đây cửa sổ lỏng lẻo vì thiếu tấm chắn. Tôi vội khóa cửa sổ lại, rồi bố mang vài tấm ván đến, đóng đinh kín luôn cái cửa sổ. Trở lại phòng khách thì thấy mẹ đang chăm sóc cho Tiểu Ngáo. Nó có bị thương không mẹ? Ngoại trừ ở mõm có vài vết xước thì Tiểu Ngáo chẳng bị làm sao cả. Tôi liếc nhìn sang nó, trông nó chẳng hề đau đớn chút nào, vẫn cười tê tét cùng với vẻ mặt kiêu hãnh. Tôi không thể nhịn cười nên đã xoa đầu rồi thưởng cho nó miếng bò khô. Tiểu Ngáo rất dũng cảm, dám cắn lại đám trộm đó. Ha ha, ngày mai mẹ sẽ thưởng cho Tiểu Ngáo một bữa thật ngon nhé. Đêm đó cả nhà đã không ngủ, ngồi trên sofa để canh gác. Vừa mới sáng sớm, mẹ tôi đã nấu một nồi canh xương tầm bổ cho Tiểu Ngáo. Còn bố và tôi thì sử dụng ống nhòm, rồi cẩn thận quan sát xung quanh xem có dấu vết gì không. Hai tên trộm này đến từ đâu vậy nhỉ? Làm cách nào mà chúng có thể leo lên tầng 2, rồi lại có thể phát hiện ra cửa sổ này chưa khóa? Thật kỳ lạ. Bố ơi, con nghĩ chuyện này có liên quan đến lão trưởng làng. Bọn trộm đột nhập vào mà không thèm lấy đồ, cảm giác như chúng đang tìm kiếm gì đó. Hơn nữa vụ việc này xảy ra từ khi trưởng làng tới nhà ta. Đây không thể nào là sự trùng hợp ngẫu nhiên được. Nhưng mà bố đừng lo, bọn này không thể tìm được đồ dự trữ của nhà mình đâu. Nhưng mà vẫn cần đề phòng, chúng ta phải có biện pháp đối phó.
Bố tôi suy nghĩ một lúc lâu, rồi chợt nảy ra ý tưởng. Bố liền chạy về phía nhà kho. Sau đó tôi thấy, bố đã lấy từ kho ra hơn 30 cái bẫy chuột. Ban đầu bẫy này được dùng trong vườn cây, nhưng vì mọi người hay dẫm nhầm vào, nên bố đã phải gỡ hết đi. Bây giờ thì mấy cái này sẽ có ích. Rồi bố đặt bẫy chuột ở xung quanh nhà. Bố ơi, liệu rằng cách này có hiệu quả không? Miễn là tuyết không rơi quá dày, thì bất cứ kẻ nào có ý định đột nhập vào nhà ta thì sẽ bị sập bẫy nát chân luôn. Để xem lần này bọn trộm có dám đến nữa không. Sau đó bố con tôi đi vào ăn canh xương mẹ nấu. Bỗng lúc này, một tin vui đã đến với chúng tôi. Ngay tận thế băng giá đang đến, nhà tôi đã bị trộm đột nhập, nên để đề phòng hơn, thì bố tôi đã đặt bẫy ở xung quanh nhà. Trải qua rất nhiều khó khăn gần đây, thì cuối cùng gia đình tôi cũng đón tin vui. Ngay lúc này, khi cả nhà đang hút canh xương ngon lành, thì bỗng ánh đèn điện nhấp nháy. Sau đó cả căn phòng được chiếu sáng. Điều này khiến chúng tôi vô cùng hạnh phúc. Bỗng bố thúc giục rằng, mau lấy ắc quy và pin dự phòng ra sạc đi. Nói xong cả nhà chúng tôi liền hành động. Chỉ trong chốc lát, tất cả các thiết bị dự trữ điện đã được sạc. Giờ thì kể cả mất điện tôi cũng khỏi lo không được xem cài tổ kít nữa. Bố thật tuyệt vời khi sắm nhiều pin dự phòng như này. Sau khi điện thoại được sạc đầy thì tôi vội mở nguồn lên. Rồi một lời chào quen thuộc vang lên. Chào mừng đến với bình nguyên vô tận. Chúc bạn múa Florentino cân 5 và có người yêu. Sau đó màn hình quen thuộc xuất hiện. Tôi vội kiểm tra mạng di động thì thấy 4GB cũng đã được khôi phục. Trong thời gian mất điện, video của camera giám sát vẫn được lưu lại đúng không nhỉ? Camera tôi giấu ở nhà vợ cũ có pin dự trữ, nên nó vẫn quay lại hết hoạt động ở đó khi mất điện. Sau khi có mạng thì tôi có thể truy cập vào xem. Hóa ra trong mấy ngày vừa rồi đã có chuyện hay diễn ra. Vào mấy ngày trước, có lẽ hai đứa khốn nạn đã hốc hết đồ ăn cướp được, nên bọn chúng đã xảy ra cãi vã và lao vào phang nhau tới tấp. Nhưng tôi biết rằng Linka rất khỏe, kiểu gì cũng thắng. Trước đây tôi đã bị nó oánh suốt. Sau một lúc thì gã kia bầm dập. Cái đồ ăn hại vô tích sự này, anh chỉ được cái ăn lá mè nhiều thôi. Đậu phộng, tất cả đồ ăn là do tôi đi cướp mà có được. Cô chẳng làm cái mẹ gì mà vẫn đớp rõ lắm. Cái loại không làm mà vẫn đòi có ăn như cô thì chỉ có ăn cướp thôi. Từ giờ đừng có hỏng tôi mang đồ ăn về cho cô. Chia tay đi. Được thôi, vì tôi cũng biết hết cả rồi. Cô đã bí mật qua lại với lão già ở căn hộ 438. Giờ cô muốn chia tay tôi để đến với lão đó chứ gì. Vì giờ cô thấy tôi không còn giá trị lợi dụng nữa chứ gì. Đúng là đồ đàn bà xấu xa mất nết. Bị sỉ nhục vậy khiến cô ta tức điên, vội lao vào phang nhau tiếp. Sau đó con đi ra ngoài. Tôi mở camera theo dõi lên, muốn xem bây giờ bọn chúng thế nào. Vì đã mất điện cách đây vài ngày rồi, nên máy sưởi không còn hoạt động nữa. Gã tình nhân cuộn tròn trên giường, rồi đắp rất nhiều quần áo lên trên, trông không khác gì ngôi mộ bằng vải. Sau khi quan sát một hồi lâu, tôi vẫn không thấy hắn có động tĩnh gì, cứ tưởng chót rồi. Bất ngờ lúc này hắn đưa tay ra, mở máy sưởi lên, rồi sạc điện thoại luôn. Nhìn thấy cảnh này, tôi thấy vô cùng sửng sốt. Hắn vẫn chưa chớp. Tôi thắc mắc rằng hắn đã ăn gì để sống được đến giờ. Bỗng lúc này, tôi thấy hắn bỏ thứ gì đó vào miệng nhai. Nhìn kỹ lại thì đó chính là bông trong chiếc chăn. Không thể tin nổi có thể ăn được thứ đó. Nhìn dáng vẻ hấp hối của hắn ta khiến tôi nhớ về những gì bọn chúng đã làm với tôi ở kiếp trước. Một ý tưởng chợt lóe lên trong đầu tôi. Rồi tôi gọi video cho gã tình nhân kia, nhưng hắn đã từ chối, nên tôi đã bấm gọi lại. Mặc dù hắn liên tục tắt máy nhưng tôi đã không bỏ cuộc. Mày làm cái quần què gì vậy? Cuộc gọi video đã được kết nối. Hắn giật mình khi thấy tôi vẫn béo khỏe. Sao trông mày tàn tạ thế này? Lông như con ma đói. Nếu mày gọi để cười nhạo tao thì tao cúp máy đây. Khoan đã, tao nghĩ mày cứ như này thì không sống nổi đâu. Mày phải nghe tao. Linka vô cùng xấu xa. Cô ta đã phản bội tao, giờ lại bỏ rơi mày sắp chết đói ở đây. Cô ta là đồ đàn bà tham lam, sẽ rời bỏ mày khi mày hết giá trị lợi dụng. Mày ở bên nó lâu như vậy nhưng có được lợi lộc gì đâu. Nó trúng giải sổ số 10 tỷ mà không cho mày lấy một xu. Mày có muốn hợp tác với tao để trả thù nó không? Các bồ thấy hay thì like và subscribe cho Kid nha. Yêu các bồ nhiều.